Một đoạn video từ Trung Quốc bất ngờ khuấy động giới quân sự toàn cầu. Một chiếc J-20 tàng hình nhưng không ẩn mình, phô bày hàng loạt tên lửa dưới cánh. Giới quan sát gọi đó là Beast Mode, hiểu nôm na là chế độ quái thú. Khoảnh khắc ấy khiến khái niệm tàng hình tuyệt đối trở nên mong manh. Phải chăng Trung Quốc đang thử thách giới hạn công nghệ của chính mình? Hay đây là lời tuyên bố ngầm mà Bắc Kinh muốn gửi tới Washington rằng bầu trời châu Á không còn là độc quyền của Hoa Kỳ? Trong video này, hồ sơ quân giới sẽ bóc tách cấu hình Beast Mode của J-20, giải mã những rủi ro ẩn sau lớp sơn vàng nhạt và so sánh nó với F-22 cùng F-35, hai chiến binh tàng hình mạnh nhất thế giới. Bởi trong cuộc đua giữa hỏa lực và tàng hình, chỉ một bên có thể thống trị bầu trời. Nếu bạn yêu thích những phân tích quân sự khách quan và sâu sắc, hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ bất kỳ hồ sơ nào đang định hình cán cân sức mạnh toàn cầu. Tháng 2 năm 2025, một đoạn video ngắn bất ngờ xuất hiện trên mạng xã hội Weibo. Một chiếc tiêm kích tàng hình J-20, sơn màu vàng nhạt, đang bay thấp trên đường băng thử nghiệm ở Thành Đô. Dưới đôi cánh của nó, hàng loạt tên lửa được gắn sát, phản chiếu ánh nắng như những mũi giáo thép. Cảnh tượng ấy khiến giới quan sát quốc tế lập tức dậy sóng. Họ gọi đó là Beast Mode, cấu hình chưa từng thấy trên bất kỳ mẫu J-20 nào trước đây. Trong đoạn video, chiếc J-20 mang 8 tên lửa không đối không, chia đều hai bên cánh. Theo phỏng đoán, đó là các biến thể PL-15 hoặc PL-17, loại tên lửa tầm xa có thể tiêu diệt mục tiêu ở khoảng cách hơn 300 km. Bên trong thân, hai khoang phụ có thể chứa thêm tên lửa tầm gần PL-10, trong khi khoang chính ở giữa thân mang thêm 4 quả PLA. Nếu tính tổng, J-20 trong chế độ quái thú có thể mang đến 14 quả tên lửa, một con số khiến ngay cả các chuyên gia Mỹ cũng phải chú ý. Một số người hoài nghi, cho rằng video ấy chỉ là bản dựng lại từ cảnh cũ, nhưng vài tuần sau, một đoạn quay khác lại xuất hiện. Cũng là J-20, cũng là màu vàng, nhưng bầu trời trong xanh hơn, hướng bay khác và không có dấu hiệu cửa càng đáp mở. Chuyên gia người Đức Andreas Jabrek, người đã theo dõi chương trình J-20 hơn 10 năm, khẳng định đây là hai chuyến bay riêng biệt. Ông nói rằng, những hình ảnh này cho thấy Trung Quốc đang thử nghiệm giá treo vũ khí mới, đánh giá độ ổn định khung thân và phản ứng khí động khi mang tải nặng. Nói cách khác, Beast Mode không phải trò trình diễn, mà là một phần trong chuỗi thử nghiệm nghiêm túc. Từ đó, thuật ngữ J-20 quái thú lan khắp truyền thông Trung Quốc. Các tờ báo quân sự quốc tế như The Aviationist, Defense News hay 1945 đều đăng bài phân tích. Họ chỉ ra rằng việc gắn tên lửa bên ngoài đồng nghĩa với việc hy sinh khả năng tàng hình, nhưng đổi lại, máy bay có thể trở thành một nền tảng hỏa lực khổng lồ trên không. Theo lý thuyết, khi khoang trong đã đầy, việc treo thêm vũ khí ngoài cánh cho phép J-20 tung hỏa lực nhiều gấp đôi so với cấu hình tiêu chuẩn. Giới quan sát gọi đây là bước thử vượt giới hạn tàng hình, một hướng tiếp cận táo bạo, đi ngược lại triết lý thiết kế phương Tây. Trong hơn 2 thập niên, Mỹ luôn xem tàng hình là trung tâm của chiến lược ưu thế trên không. F-22 Raptor và F-35 Lightning II được thiết kế để lẩn qua radar đối phương mà không bị phát hiện. Nhưng Trung Quốc dường như chọn một hướng khác, biến J-20 thành nền tảng đa cấu hình, có thể chuyển đổi giữa tàng hình và hỏa lực tùy nhiệm vụ. Điều này lý giải vì sao lớp sơn vàng xuất hiện trên các nguyên mẫu mới, đó không phải màu tác chiến, mà là lớp sơn thử nghiệm phục vụ đo đạc phản xạ radar. Các kỹ sư dùng nó để xác định chính xác tiết diện phản xạ sóng radar khi gắn thêm vũ khí ngoài cánh. Trong vài khung hình cận cảnh, người ta còn thấy những cảm biến nhỏ gắn tạm trên thân, dấu hiệu rõ ràng của thử nghiệm khí động học. Ban đầu, những hình ảnh ấy chỉ được chia sẻ trong cộng đồng quân sự Trung Quốc, nhưng không lâu sau, nó vượt khỏi tầm mạng xã hội. Nhiều kênh quốc tế bắt đầu đặt câu hỏi, liệu Trung Quốc đang phát triển một biến thể J-20 mới? Hay đây là bước chuẩn bị cho một học thuyết không chiến tầm xa, nơi tiêm kích tàng hình có thể tiêu diệt mục tiêu mà không cần xâm nhập sâu? Một số giả thuyết cho rằng Beast Mode được thiết kế để đối phó với mạng phòng không dày đặc ở Thái Bình Dương, nơi radar cảnh báo sớm và hệ thống tên lửa của Mỹ phủ kín. Khi không thể ẩn mình tuyệt đối, J-20 có thể chọn cách khác, tấn công từ xa, bằng số lượng tên lửa áp đảo. Chiến lược ấy, nếu được xác nhận, đánh dấu một bước ngoặt trong tư duy tác chiến của Trung Quốc, từ phòng thủ tàng hình sang tấn công linh hoạt. Với mỗi quả PL-15 hay PL-17 được phóng đi, J-20 có thể tiêu diệt mục tiêu ở khoảng cách vượt xa tầm radar đối phương. Bởi vậy, giới phân tích phương Tây gọi nó là tay bắn tỉa trên không, một kẻ săn mục tiêu yểm trợ, không cần cận chiến. Và trong bối cảnh cạnh tranh chiến lược Mỹ, Trung ngày càng căng thẳng, những hình ảnh ấy mang ý nghĩa nhiều hơn một cuộc thử nghiệm kỹ thuật. Nó là lời nhắc rằng trong cuộc đua kiểm soát bầu trời châu Á, Trung Quốc không còn đứng sau. Mỗi chuyến bay thử, mỗi khung hình dò dỉ đều là một thông điệp rằng họ đã sẵn sàng bước vào sân chơi của những cường quốc hàng không hàng đầu. Khi Beast Mode xuất hiện lần thứ 2, không ai còn xem đó là tin đồn. Đó là sự thật và là dấu hiệu cho thấy cuộc đua trên không trung đã bước sang giai đoạn mới, nơi ranh giới giữa tàng hình và hỏa lực đang bị xóa nhòa từng ngày.
Trong thế giới của không chiến hiện đại, cấu hình vũ khí phản ánh chính tư duy chiến lược của quốc gia sở hữu. Với J-20, điều gây chú ý không chỉ nằm ở khối động cơ hay khung thân tàng hình, mà là cách Trung Quốc sắp xếp từng quả tên lửa quanh cỗ máy này. Cấu hình Bismuth biến một tiêm kích vốn được thiết kế để ẩn mình trước radar, thành một kho vũ khí bay mang sức công phá vượt xa giới hạn truyền thống. Mỗi cánh của J-20 có 4 giá treo, mỗi giá mang 2 tên lửa, tổng cộng 8 quả treo ngoài, chưa tính khoang trong. Khi cộng thêm 4 quả PL-15 hoặc PL-17 ở khoang chính, cùng 2 PL-10 tầm gần ở hai khoang phụ, số lượng vũ khí có thể đạt 14 quả. Một con số khổng lồ cho một máy bay tàng hình, nhưng ẩn sau sức mạnh đó là một chuỗi đánh đổi tinh vi, bởi chỉ cần mở khoang vũ khí hay gắn thêm một quả tên lửa ngoài cánh, tiết diện phản xạ radar tăng lên gấp nhiều lần. J-20 vốn được tối ưu để đối phó radar băng X và băng S, nay, với 8 tên lửa lộ thiên, khả năng tàng hình bị ảnh hưởng đáng kể. Song đối với không quân Trung Quốc, đây có thể là cái giá chấp nhận được nếu bối cảnh chiến thuật cho phép. Các chuyên gia phương Tây cho rằng Trung Quốc đang xây dựng hai chế độ chiến đấu cho J-20. Ở chế độ tàng hình, nó hoạt động như một kẻ săn mồi đơn độc, tiếp cận mục tiêu quan trọng như máy bay tiếp dầu hay máy bay cảnh báo sớm. Còn ở Bismuth, J-20 trở thành máy bay chỉ huy hỏa lực, dẫn đầu đội hình, bắn loạt tên lửa tầm xa từ khu vực an toàn. Hai kiểu tác chiến này có thể kết hợp, một nhóm J-20 tàng hình mở đầu trận đánh, trong khi nhóm quái thú ở phía sau tung đòn tấn công phủ đầu. Mô hình này phản ánh sự chuyển dịch tư duy, từ ưu tiên phòng thủ sang tấn công chủ động, từ tránh bị thấy sang tấn công trước khi bị phát hiện. Sự lựa chọn của Trung Quốc có cơ sở rõ ràng. Trong môi trường chiến đấu khu vực, đặc biệt ở Tây Thái Bình Dương, J-20 phải đối mặt với mạng lưới radar, vệ tinh và máy bay cảnh báo sớm của Mỹ. Việc giữ tàng hình tuyệt đối là gần như bất khả. Khi đối phương đã nhìn thấy dù chỉ mờ, chiến lược hợp lý nhất là khai hỏa trước, với hỏa lực áp đảo. Khi đó, mỗi J-20 trong Bismuth trở thành bệ phóng tầm xa di động, một cỗ máy có thể tiêu diệt mục tiêu ở bán kính 300 đến 400 km mà không cần rời khỏi vùng phòng thủ. Tuy nhiên, cấu hình này cũng đòi hỏi điều kiện kỹ thuật tinh tế. Việc mang thêm 8 tên lửa ngoài cánh ảnh hưởng mạnh đến khí động học, làm tăng lực cản và giảm tầm bay. Các kỹ sư Trung Quốc phải điều chỉnh hệ thống điều khiển bay, tăng công suất động cơ và hiệu chỉnh thuật toán radar để bù sai lệch. Dòng J-20 mới được cho là sử dụng động cơ WS-15 nội địa, có lực đẩy lớn hơn 18 tấn, giúp máy bay duy trì tốc độ siêu âm ngay cả khi mang tải nặng. Đây có thể là yếu tố cho phép J-20 thực hiện thử nghiệm Bismuth mà không mất khả năng cơ động. Ngoài ra, các nhà phân tích còn nhấn mạnh tới khả năng kết nối dữ liệu. J-20 có thể không cần tự mình tấn công, mà đóng vai trò chỉ huy trong mạng chiến đấu hợp nhất. Hệ thống liên kết dữ liệu hai chiều của nó có thể truyền tọa độ mục tiêu tới các tiêm kích thế hệ cũ như J-10C hoặc J-16, vốn không có tàng hình nhưng mang nhiều vũ khí. Như vậy, Bismuth không chỉ là sự thay đổi cấu hình vũ khí, mà là sự mở rộng về vai trò, từ một tiêm kích tàng hình đơn lẻ thành nút trung tâm trong hệ thống tác chiến mạng hóa của Trung Quốc. Đằng sau thử nghiệm kỹ thuật là một thông điệp chiến lược rõ ràng. Trung Quốc muốn cho thấy họ không còn dập khuôn theo mô hình phương Tây. Nếu F-22 là biểu tượng của tàng hình tuyệt đối, thì J-20 thể hiện triết lý mới, linh hoạt, biến đổi, sẵn sàng đánh đổi phần nhỏ tàng hình để đổi lấy ưu thế hỏa lực. Trong thực tế, Mỹ cũng có cấu hình tương tự trên F-35, được gọi là full loadout, nhưng chỉ dùng khi bầu trời đã hoàn toàn an toàn. Việc Trung Quốc thử nghiệm Bismuth trong giai đoạn căng thẳng khu vực cho thấy họ muốn đi trước một bước, chuẩn bị cho kịch bản mà chiến trường không còn khái niệm tuyệt đối. Với hơn 300 chiếc J-20 đang hoạt động và số lượng dự kiến tăng gấp đôi trước năm 2030, việc phát triển nhiều cấu hình chiến đấu sẽ giúp PLAAF thích nghi nhanh với mọi tình huống. Một số chuyên gia nhận định, nếu chiến lược này được hoàn thiện, J-20 có thể trở thành máy bay đầu tiên trên thế giới vừa duy trì khả năng tàng hình, vừa đạt tải trọng vũ khí gần tương đương máy bay thế hệ cũ. Và điều đó, nếu thành hiện thực, sẽ thay đổi toàn bộ cán cân quyền lực trên bầu trời châu Á, Thái Bình Dương. So sánh J-20 của Trung Quốc với F-22 Raptor và F-35 Lightning II của Mỹ không chỉ là đặt 3 chiếc máy bay lên bàn cân kỹ thuật. Đó là cách nhìn vào hai triết lý chiến tranh khác nhau, hai cách định nghĩa thế nào là ưu thế trên không trong thế kỷ 21. F-22 ra đời với mục tiêu duy nhất, chiếm ưu thế tuyệt đối. Mọi chi tiết của nó, từ khung thân đến động cơ, đều được thiết kế để tránh radar, giữ tốc độ cao và cơ động hơn bất kỳ đối thủ nào. Trong khi đó, F-35 được sinh ra với tầm nhìn rộng hơn, nó không cần luôn chiến thắng trên không, mà phải làm trung tâm điều phối cho cả chiến trường. F-35 là mắt, tai và bộ não của lực lượng Liên hợp Mỹ. Còn J-20 thì khác, nó nằm ở khoảng giao giữa hai triết lý ấy, vừa là kẻ săn mồi tàng hình, vừa là mắt xích trong mạng chiến đấu hợp nhất của Trung Quốc. Về tàng hình, F-22 vẫn là tiêu chuẩn vàng. Radar cross section của nó nhỏ đến mức gần như không thể phát hiện ở cự ly xa.
Lớp sơn hấp thụ sóng radar và thiết kế khí động học dạng kim cương khiến mọi tín hiệu phản xạ đều bị phân tán. J-20 học theo hướng đó, nhưng kích thước lớn hơn khiến khả năng tàng hình kém hiệu quả hơn. Đặc biệt, phần mũi và cửa hút gió chưa hoàn toàn triệt tiêu được phản xạ radar. Tuy nhiên, Trung Quốc bù đắp bằng cảm biến quang điện tử và radar AESA hiện đại, hệ thống Type 1475 có thể theo dõi hơn 60 mục tiêu cùng lúc. Khi kết hợp với mạng dữ liệu chiến thuật, J-20 không cần phải thấy trước đối phương, chỉ cần nhận dữ liệu từ các trạm radar hoặc máy bay khác. Ở khía cạnh động cơ, Mỹ vẫn dẫn trước. F-22 dùng Pratt và Whitney F119, loại động cơ có lực đẩy hơn 16 tấn, cho phép bay siêu âm mà không cần đốt tăng lực. F-35 trang bị F135, mạnh hơn và tiết kiệm nhiên liệu hơn. Trung Quốc mất nhiều năm phát triển WS-15 để thay thế động cơ nhập từ Nga, và chỉ đến 2024 đến 2025 mới bắt đầu tích hợp thành công. WS-15 được cho là đã đạt ngưỡng tương đương F119, nhưng độ tin cậy và tuổi thọ vẫn còn là ẩn số. Dẫu vậy, nếu WS-15 đạt đúng kỳ vọng, J-20 sẽ có thể đạt tốc độ hành trình siêu âm tương tự F-22, đồng thời mang nhiều vũ khí hơn nhờ khung thân lớn. Còn về vũ khí, đây là điểm thú vị nhất. F-22 mang tối đa 6 tên lửa AIM-120 trong khoang và 2 AIM-9 ở sườn. F-35 chỉ mang được 4 AIM-120 ở chế độ tàng hình. Nhưng khi bật Beast Mode, F-35 có thể mang đến 14 tên lửa hoặc bom, tùy nhiệm vụ. Cấu hình đó giống hệt những gì J-20 đang thử nghiệm. Cả hai đều hy sinh tàng hình để đổi lấy hỏa lực. Tuy nhiên, Mỹ chỉ dùng Beast Mode sau khi chiếm ưu thế không phận, còn Trung Quốc đang thử nó như phương án mở đầu, khi chiến trường vẫn chưa ổn định. Đây là khác biệt chiến lược quan trọng, Mỹ đánh khi đã thấy rõ đối thủ, Trung Quốc đánh để phá thế cân bằng ngay từ phút đầu. Một yếu tố khác làm J-20 nổi bật là kích thước. Nó dài hơn F-22 gần 2 mét, có khoang trong rộng hơn, cho phép mang nhiều nhiên liệu và tên lửa hơn. Nhưng kích thước cũng là con dao hai lưỡi, nó khiến máy bay dễ bị phát hiện hơn và khó cơ động trong cận chiến. Có lẽ vì thế, J-20 được thiết kế để tránh dogfight, tập trung vào đánh tầm xa bằng PL-15 và PL-17. Ngược lại, F-22 là bậc thầy trong cận chiến, với lực đẩy vector 3 chiều và khả năng xoay trục gần như tức thời. F-35 thì nằm giữa, ít cơ động hơn, nhưng lại sở hữu khả năng nhìn toàn chiến trường nhờ hệ thống cảm biến Distributed Aperture System, cho phép phi công theo dõi mọi hướng quanh máy bay mà không cần quay đầu. Trong một trận đối đầu giả định, nếu F-22 và J-20 gặp nhau ở khoảng cách 150 đến 200 km, kẻ nào phát hiện trước sẽ có lợi thế tuyệt đối. Với radar AESA mới và dữ liệu từ mạng chiến đấu, J-20 có thể thấy F-22 sớm hơn một chút, nhưng F-22 lại có tốc độ và khả năng phản ứng cao hơn. Nếu cả hai tiến gần, lợi thế sẽ nghiêng hẳn về F-22. Nhưng nếu trận chiến diễn ra ở cự ly xa, nơi tàng hình không còn là yếu tố duy nhất, J-20 có thể chiếm ưu thế nhờ số lượng tên lửa vượt trội và liên kết dữ liệu từ các nền tảng khác. Điều đáng chú ý là, trong khi Mỹ đang phát triển thế hệ tiếp theo, F-22 Block 40 và dự án NGAD, Trung Quốc lại chọn cách khai thác triệt để J-20 hiện có. Thay vì tạo mẫu mới, họ cải tiến từng phần, radar, động cơ, cảm biến, phần mềm. Chiến lược nâng cấp liên tục này giúp họ bắt kịp nhanh hơn và tiết kiệm hơn, tương tự cách Mỹ làm với F-16 suốt 4 thập niên. Khi kết hợp với tốc độ sản xuất trong nước, đây có thể là điểm khiến J-20 trở thành đối thủ không thể bỏ qua, không phải vì vượt trội từng mặt, mà vì số lượng và khả năng thích nghi. Trong cuộc đối đầu công nghệ này, không ai thật sự chiến thắng tuyệt đối. F-22 vẫn là biểu tượng của tàng hình, F-35 là biểu tượng của mạng chiến đấu, còn J-20 là biểu tượng của tham vọng. Mỗi chiếc máy bay kể một câu chuyện khác nhau, một về sự hoàn hảo, một về sự kết nối, và một về sự trỗi dậy. Nhưng điều khiến J-20 đáng chú ý nhất không phải là số lượng tên lửa hay động cơ mới, mà là cách nó đang buộc thế giới phải thay đổi góc nhìn, tàng hình không còn là đích đến duy nhất của sức mạnh trên không. Và đó chính là thông điệp mà Trung Quốc muốn gửi đi trong thời điểm này, một thông điệp không cần phát biểu, chỉ cần nhìn lên bầu trời cũng đủ hiểu. Mỗi lần J-20 xuất hiện, những radar quân sự ở Thái Bình Dương lại bận rộn hơn thường lệ. Đằng sau mỗi chuyến bay thử nghiệm, không chỉ có tiếng động cơ WS-15 gầm lên, mà còn là tiếng vọng của một cuộc cạnh tranh đang lan rộng, cuộc đua giành quyền kiểm soát không phận chiến lược giữa hai siêu cường. Từ khi Trung Quốc công khai việc J-20 bước vào chế độ quái thú, giới quân sự Mỹ lập tức phản ứng. Các phi đội F-35 của không quân Mỹ tại Nhật Bản và F-22 ở Alaska được lệnh tăng cường huấn luyện mô phỏng đối đầu với các máy bay có cấu hình tương tự. Bộ Tư lệnh Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương bắt đầu theo dõi sát các tuyến bay, nơi J-20 thường xuyên xuất hiện gần eo biển Đài Loan và biển Hoa Đông. Với Washington, J-20 không chỉ là một chiếc máy bay, nó là tín hiệu cho thấy Bắc Kinh đang rút ngắn khoảng cách công nghệ và có thể sớm đạt đến năng lực chống tiếp cận khu vực A2S đủ mạnh để làm chậm phản ứng của Mỹ trong khủng hoảng.
Điều này đặc biệt đáng lo với các nhà hoạch định chiến lược Mỹ, bởi F-22 và F-35 vốn là trụ cột của học thuyết áp đảo trên không. Khi đối phương có khả năng tiếp cận tương đương, ưu thế tuyệt đối mà Mỹ giữ suốt 3 thập niên bắt đầu bị lung lay. Tại Bắc Kinh, phản ứng lại cũng không kém phần tính toán. Truyền thông nhà nước ca ngợi J-20 là niềm tự hào quốc gia, nhưng các tướng lĩnh vẫn giữ giọng điệu thận trọng. Họ biết rằng, việc khoe vũ khí quá sớm có thể phản tác dụng, vì mỗi video, mỗi bức ảnh đều là dữ liệu cho các chuyên gia phân tích phương Tây. Tuy nhiên, trong chiến lược theory warfare, tâm lý, truyền thông và pháp lý, việc để J-20 xuất hiện trong cấu hình Beast Mode có thể chính là một đòn đánh tâm lý. Một cách khẳng định với khu vực rằng Trung Quốc sẵn sàng bảo vệ vùng trời của mình bằng bất kỳ giá nào. Trong khi đó, các đồng minh của Mỹ như Nhật Bản, Hàn Quốc và Australia cũng theo dõi sát sao. Tokyo đã công bố kế hoạch tăng cường năng lực phòng không bằng việc triển khai thêm F-35A và phát triển máy bay chiến đấu thế hệ 6. Seoul nâng cấp hệ thống radar cảnh báo sớm, còn Canberra đặt hàng thêm F-35 để duy trì cân bằng. Biển Đông và Hoa Đông dần trở thành không gian đa tầng, nơi mỗi quốc gia đều phải tính toán từng bước bay, từng tần số radar. Đáng chú ý, sau khi hình ảnh J-20 mang đầy tên lửa được lan truyền, không quân Mỹ đã thử nghiệm F-35 trong cấu hình full loadout ở Guam, một động thái rõ ràng mang tính đáp trả. Trong một tuyên bố kín, một sĩ quan Mỹ nói, chúng tôi không đánh giá thấp J-20, nhưng chúng tôi biết mình phải sẵn sàng cho kịch bản tệ nhất. Câu nói ấy, ngắn gọn và điềm tĩnh, phản ánh chính xác tâm thế của Washington, thận trọng nhưng không lùi bước. Giữa hai bên, sự im lặng lại chính là ngôn ngữ nguy hiểm nhất. Không có tuyên bố chính thức nào về việc tăng cường tuần tra, nhưng tần suất bay của máy bay trinh sát RC-135 và P-8A Poseidon quanh bờ biển Trung Quốc tăng lên rõ rệt. Các phi công Mỹ báo cáo nhiều lần gặp gỡ ở cự ly gần với tiêm kích J-16 hoặc J-20, chỉ cách vài trăm mét trong không trung. Dù không nổ súng, những lần chạm mặt ấy đủ khiến cả thế giới cảm nhận rõ một lớp căng thẳng dày đặc đang bao phủ bầu trời khu vực. Trong bối cảnh đó, Beast Mode không chỉ là một cấu hình kỹ thuật, mà là một biểu tượng chính trị. Nó nói với thế giới rằng Trung Quốc không còn hài lòng với việc chỉ phòng thủ. J-20 giờ đây không chỉ bảo vệ không phận, mà còn là công cụ thể hiện sức mạnh và ý chí. Khi chiếc máy bay mang 14 tên lửa bay qua bầu trời lam nhạt của thành đô, hình ảnh ấy không chỉ được ghi lại bằng camera, mà còn khắc sâu vào tâm trí những người làm chiến lược ở Lầu Năm Góc. Cuộc cạnh tranh giữa hai siêu cường đang rẽ sang một giai đoạn mới, nơi mỗi công nghệ, mỗi thử nghiệm đều mang ý nghĩa vượt xa phạm vi kỹ thuật. Mỹ muốn giữ vai trò dẫn dắt, Trung Quốc muốn chứng minh mình đủ năng lực chia sẻ vị thế đó. Và bầu trời Thái Bình Dương, vốn yên bình trong nhiều thập kỷ, đang trở thành sân khấu cho một màn trình diễn quyền lực chưa có hồi kết. Không ai nổ súng, nhưng mọi chuyển động đều là lời cảnh báo. Không ai tuyên bố chiến tranh, nhưng ai cũng đang chuẩn bị cho nó, trong im lặng, và trong những chuyến bay ngày càng nhiều hơn của J-20 và F-35. Chế độ Beast Mode của J-20 không đơn thuần là một thử nghiệm kỹ thuật. Đó là tuyên ngôn chiến lược, một cách Trung Quốc nói rằng họ sẵn sàng bước ra khỏi vai trò kẻ học hỏi, để trở thành người định hình luật chơi. Bầu trời châu Á, Thái Bình Dương vốn do Mỹ thống trị suốt gần 80 năm, nay đang dần chia sẻ cho một thế lực mới. Và trong thế kỷ của dữ liệu, cảm biến và tầm bắn, khoảng cách công nghệ giữa hai siêu cường không còn được đo bằng thép hay động cơ, mà bằng tốc độ thích nghi. J-20 là biểu tượng cho sự thay đổi đó. Từ những bản thử nghiệm đầu tiên năm 2011 đến nay, Trung Quốc đã chứng minh họ có thể rút ngắn chu kỳ phát triển vũ khí xuống chỉ còn vài năm. Họ không cần vượt Mỹ về chất, chỉ cần đủ gần để buộc Washington phải tính lại chiến lược. Mỗi chiếc J-20 được hoàn thiện, mỗi cấu hình mới được thử nghiệm, đều khiến chi phí duy trì ưu thế của Mỹ tăng thêm một bậc. Và đó chính là sức mạnh thật sự của Bắc Kinh, sức mạnh của tốc độ, của số lượng và của sự kiên nhẫn. Tuy vậy, ưu thế công nghệ không đồng nghĩa với thắng lợi chiến lược. F-22 vẫn là tiêm kích tàng hình hoàn hảo nhất từng được chế tạo. F-35 vẫn là trung tâm của một mạng lưới liên minh trải rộng khắp toàn cầu. Mỹ vẫn nắm trong tay lợi thế của kinh nghiệm, hệ thống vệ tinh và khả năng phối hợp đa quốc gia mà Trung Quốc chưa thể sánh kịp. Nhưng khi một quốc gia có thể biến một chiếc máy bay tàng hình thành một bệ phóng 14 tên lửa, thì thế cân bằng cũ đã bắt đầu dịch chuyển. Không phải bằng chiến tranh, mà bằng sự hiện diện, lặng lẽ, đều đặn, nhưng ngày càng gần hơn. Trên lý thuyết, Beast Mode có thể chỉ là một tùy chọn, bật lên trong các buổi thử nghiệm rồi lại tắt đi. Nhưng về mặt biểu tượng, nó đã đạt được điều mà Trung Quốc muốn, khiến thế giới phải chú ý. Từ Lầu Năm Góc đến Tokyo, từ Seoul đến Canberra, tất cả đều biết rằng J-20 không còn chỉ là câu chuyện về một chiếc máy bay. Nó là thông điệp rằng thời đại của ưu thế tuyệt đối đã qua, và kỷ nguyên của sự cân bằng động đang bắt đầu. Bầu trời Thái Bình Dương vì thế không còn yên tĩnh. Mỗi radar, mỗi vệ tinh, mỗi phi công đang tham gia vào một ván cờ mà không ai được phép mắc sai lầm. Một cú xoay trục chiến lược, một quyết định sai thời điểm, có thể khiến cục diện thay đổi chỉ trong vài giờ.
Giữa những con số và công nghệ, thứ thật sự được thử nghiệm không chỉ là máy bay, mà là tư duy, khả năng kiềm chế và bản lĩnh của hai cường quốc trong một thế giới đang bước vào thời kỳ cạnh tranh không tiếng súng. Khi nhìn lên bầu trời, người ta sẽ thấy những đốm sáng kim loại lướt qua, để lại sau lưng vệt khói mỏng. Đó không chỉ là hình ảnh của sức mạnh quân sự, mà là ẩn dụ cho một cuộc đua không hồi kết, cuộc đua giữa tàng hình và hỏa lực, giữa tham vọng và giới hạn, giữa hai nền văn minh đang thử tìm cách tồn tại song song. Và như mọi cuộc đua quyền lực trong lịch sử, kẻ chiến thắng không chỉ là người có vũ khí mạnh hơn, mà là người biết dừng lại đúng lúc. Nếu bạn muốn tiếp tục đồng hành cùng những phân tích sâu như thế này, hãy đăng ký kênh Hồ Sơ Quân Giới. Vì phía sau mỗi công nghệ luôn là một câu chuyện về con người, về chiến lược và về cách thế giới thật sự vận hành. Cuộc đua trên bầu trời không chỉ là câu chuyện của máy bay, mà là tấm gương phản chiếu cuộc cạnh tranh chiến lược giữa hai siêu cường. J-20 trong Beast Mode với 8 tên lửa dưới cánh và 6 tên lửa trong thân là hình ảnh tượng trưng cho tham vọng không giới hạn của Trung Quốc, khẳng định vị thế trong kỷ nguyên mà Mỹ đã dẫn đầu quá lâu. Còn phía bên kia, F-22 và F-35 vẫn là hiện thân của sự chính xác, của tàng hình, của những nguyên tắc thiết kế không khoan nhượng. Một bên chọn sự hoàn hảo, một bên chọn tốc độ tiến hóa, và giữa họ, cả thế giới đang dõi theo từng cú xoay cánh, từng lần thử nghiệm, từng video rò rỉ. Trung Quốc đang gửi đi một thông điệp rõ ràng, chúng tôi không cần vượt qua, chỉ cần khiến các anh phải để mắt đến. Và Mỹ, với bản lĩnh của cường quốc đã đi trước nửa thế kỷ, đáp lại bằng sự điềm tĩnh quen thuộc, không tuyên bố, không phản ứng ồn ào, chỉ lặng lẽ điều chỉnh chiến lược. Sự im lặng ấy đôi khi còn đáng sợ hơn cả những lời đe dọa. Bởi khi hai đối thủ cùng đủ mạnh để hiểu cái giá của một sai lầm, thế giới bước vào trạng thái cân bằng mong manh, nơi mỗi quyết định, dù nhỏ, đều có thể tạo nên bước ngoặt lịch sử. Trong bối cảnh đó, J-20 không còn là một chiếc máy bay, nó là biểu tượng cho cách Trung Quốc hiểu về sức mạnh trong thế kỷ 21, không cần phô trương, chỉ cần hiện diện đúng lúc, đúng nơi, với đúng hình ảnh. Một hình ảnh vừa đủ để khiến thế giới nhớ rằng, ở phương Đông, có một quốc gia đang âm thầm viết lại quy tắc trò chơi. Nhưng bầu trời, dù rộng đến đâu, cũng không đủ chỗ cho hai kẻ cùng muốn thống trị. F-22 và J-20 có thể không bao giờ đối đầu trực tiếp, nhưng cuộc đua công nghệ giữa chúng sẽ tiếp tục, ngày qua ngày, bản nâng cấp sau bản nâng cấp. Không ai biết ai sẽ thắng, chỉ biết rằng, khi mỗi bên đều mang trong mình niềm tin tuyệt đối vào sức mạnh của mình, lịch sử luôn chọn kẻ biết kiềm chế trước khi thế giới vượt qua giới hạn. Hồ Sơ Quân Giới tin rằng, sức mạnh thật sự không nằm trong tiếng gầm của động cơ, mà trong khả năng hiểu đối thủ và chính mình. Nếu bạn đồng ý, hãy để lại một lượt đăng ký. Vì mỗi tuần, chúng tôi sẽ tiếp tục giải mã những bí ẩn quân sự đang âm thầm định hình tương lai của thế giới, nơi bầu trời không còn chỉ là bầu trời, mà là chiến trường của công nghệ, chiến lược và ý chí con người.